Trong những năm gần đây, dự án đường sắt tốc độ cao trục Bắc Nam đang trở thành một trong những chủ đề hạ tầng được quan tâm nhiều nhất tại Việt Nam. Theo các thông tin công khai từ Quốc hội và Chính phủ, đây là dự án có quy mô lớn, tác động dài hạn đến kinh tế, giao thông và phân bố không gian phát triển quốc gia. Cùng với đó, khái niệm phát triển đô thị gắn với giao thông công cộng, thường được gọi là mô hình TOD, cũng ngày càng xuất hiện nhiều hơn trong các văn bản quy hoạch và thảo luận chính sách. Vì sao hai yếu tố này lại thường được đặt cạnh nhau trong các báo cáo và phân tích gần đây? Theo giới quan sát, việc kết nối đầu tư hạ tầng giao thông với phát triển đô thị có thể giúp khai thác hiệu quả hơn quỹ đất, giảm áp lực ngân sách và tạo thêm nguồn lực cho tái đầu tư. Tuy nhiên, đi kèm với cơ hội luôn là những câu hỏi về cơ chế pháp lý, tính minh bạch và khả năng phối hợp giữa các bên liên quan. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ cùng quý vị rà soát lại các thông tin đã được công bố, đối chiếu các quan điểm phân tích từ nguồn chính thống và làm rõ đâu là những nội dung đã có cơ sở, đâu là những vấn đề vẫn đang được tiếp tục bàn thảo. Tất cả nhằm giúp khán giả hiểu rõ hơn bức tranh tổng thể, thay vì chỉ nhìn qua các khẩu hiệu hay tiêu đề ngắn gọn. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Quy hoạch TOD và vai trò của doanh nghiệp. Theo các văn bản và báo cáo công khai trong những năm gần đây, phát triển đô thị theo định hướng giao thông công cộng, thường gọi là mô hình TOD, đang được Việt Nam nghiên cứu và từng bước lồng ghép vào quy hoạch tổng thể quốc gia. Mục tiêu được nêu rõ trong nhiều tài liệu là tối ưu hóa việc sử dụng đất, giảm phụ thuộc vào phương tiện cá nhân, đồng thời tạo thêm nguồn lực tài chính cho đầu tư hạ tầng giao thông. Trong bối cảnh đó, dự án đường sắt tốc độ cao trục Bắc Nam được xem là một trong những cấu phần hạ tầng có khả năng tạo ra tác động lan tỏa lớn nếu được triển khai đồng bộ với các định hướng đô thị hóa. Vì sao mô hình TOD lại được nhấn mạnh vào thời điểm này? Theo giới phân tích chính sách, các dự án hạ tầng quy mô lớn thường đòi hỏi nguồn vốn rất cao và thời gian thu hồi dài. Nếu chỉ dựa vào ngân sách nhà nước, áp lực tài khóa sẽ gia tăng đáng kể. Do đó, việc khai thác quỹ đất và không gian phát triển xung quanh các nhà ga, điểm nút giao thông được xem là một trong những giải pháp nhằm tạo thêm dòng tiền hợp pháp để tái đầu tư. Đây là cách tiếp cận đã được nhiều quốc gia áp dụng với mức độ thành công khác nhau tùy thuộc vào thể chế và năng lực quản lý. Theo các quy hoạch được công bố, khu vực quanh các ga đường sắt tốc độ cao không chỉ được định hướng là nơi trung chuyển hành khách, mà còn có thể phát triển các chức năng đô thị như thương mại, dịch vụ, logistics và nhà ở mật độ phù hợp. Tuy nhiên, các tài liệu cũng cho thấy việc triển khai mô hình này đòi hỏi khung pháp lý rõ ràng, đặc biệt liên quan đến đấu giá đất, lựa chọn nhà đầu tư và phân chia lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư địa phương. Một câu hỏi thường được đặt ra là vai trò của khu vực doanh nghiệp trong quá trình này sẽ được xác định như thế nào? Theo các nguồn tin công khai, nhà nước giữ vai trò quy hoạch, ban hành tiêu chuẩn và giám sát thực hiện, trong khi khu vực tư nhân được khuyến khích tham gia đầu tư, phát triển các dự án cụ thể thông qua cơ chế đấu thầu, đấu giá minh bạch. Cách tiếp cận này nhằm tận dụng năng lực tài chính, kinh nghiệm triển khai và khả năng quản trị dự án của doanh nghiệp, đồng thời hạn chế rủi ro độc quyền hoặc lợi ích nhóm. Tuy vậy, giới quan sát cũng lưu ý rằng không phải mọi khu vực dọc tuyến đường sắt đều có điều kiện phát triển đô thị TOD giống nhau. Nhu cầu thị trường, quy mô dân số, kết nối hạ tầng hiện hữu và năng lực quản lý địa phương là những yếu tố quyết định hiệu quả thực tế. Nếu quy hoạch đi trước nhưng đầu tư không theo kịp hoặc ngược lại, nguy cơ lãng phí nguồn lực và phát sinh hệ quả xã hội là điều không thể bỏ qua. Do đó, trong các báo cáo chính thức, Chính phủ nhiều lần nhấn mạnh yêu cầu phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành và địa phương, cũng như việc công khai thông tin để người dân và doanh nghiệp có thể giám sát. Việc phát triển đô thị gắn với giao thông công cộng, nếu được thực hiện đúng nguyên tắc và tiến độ, được kỳ vọng sẽ góp phần nâng cao hiệu quả đầu tư hạ tầng. Ngược lại, nếu thiếu kiểm soát, mô hình này cũng có thể tạo ra những áp lực mới về đất đai, môi trường và công bằng xã hội. Phần 2. Khung pháp lý và các văn bản công khai liên quan. Trong quá trình thảo luận về phát triển đường sắt tốc độ cao và đô thị theo mô hình TOD, yếu tố pháp lý luôn được xem là nền tảng quyết định tính khả thi của các định hướng chính sách. Theo các thông tin được công bố trên Cổng Thông tin Quốc hội và Chính phủ,
Việt Nam đã và đang từng bước hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật nhằm điều chỉnh các dự án hạ tầng quy mô lớn cũng như việc khai thác quỹ đất gắn với giao thông công cộng. Những văn bản này bao gồm luật, nghị quyết của Quốc hội và các nghị định, quyết định hướng dẫn thi hành của Chính phủ. Một điểm đáng chú ý là trong các tài liệu chính thức, việc phát triển đô thị gắn với giao thông không được xem là một cơ chế riêng lẻ mà được đặt trong tổng thể các luật liên quan đến đầu tư công, đất đai, quy hoạch đô thị và đấu thầu. Theo giới phân tích, cách tiếp cận này nhằm tránh việc tạo ra các khe hở pháp lý, đồng thời bảo đảm nguyên tắc sử dụng đất hiệu quả, đúng mục đích và có sự giám sát của cơ quan nhà nước. Tuy nhiên, điều này cũng khiến quá trình triển khai thực tế trở nên phức tạp hơn do phải phối hợp nhiều luật và nhiều cấp quản lý khác nhau. Theo các báo cáo giải trình được công khai, Chính phủ nhấn mạnh yêu cầu minh bạch trong các khâu bồi thường, giải phóng mặt bằng và lựa chọn nhà đầu tư. Các cơ chế như đấu giá quyền sử dụng đất, đấu thầu dự án có sử dụng đất được xác định là công cụ chủ đạo nhằm hạn chế thất thoát tài sản công. Đây là điểm được nhắc lại nhiều lần trong các phiên thảo luận, cho thấy nỗ lực giảm thiểu rủi ro lợi ích nhóm và tăng cường niềm tin của xã hội đối với các dự án hạ tầng lớn. Vì sao yếu tố này lại được nhấn mạnh? Theo các chuyên gia chính sách, những dự án hạ tầng gắn với phát triển đô thị thường có giá trị kinh tế rất lớn, kéo dài nhiều năm và liên quan trực tiếp đến quyền lợi của người dân. Nếu thiếu khung pháp lý rõ ràng, nguy cơ khiếu kiện, chậm tiến độ và đội vốn là điều đã từng xảy ra ở một số dự án trong quá khứ. Do đó, việc đặt ra các quy trình chặt chẽ ngay từ đầu được xem là điều kiện cần để bảo đảm tính bền vững. Bên cạnh đó, các văn bản công khai cũng cho thấy nhà nước không chủ trương giao đặc quyền cho bất kỳ doanh nghiệp hay nhóm lợi ích cụ thể nào. Thay vào đó, định hướng chung là tạo ra một môi trường cạnh tranh, nơi các doanh nghiệp đáp ứng đủ điều kiện về tài chính, kỹ thuật và kinh nghiệm đều có thể tham gia. Theo giới quan sát, đây là cách tiếp cận phù hợp với thông lệ quốc tế, đặc biệt trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập sâu vào chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu. Tuy vậy, các tài liệu cũng thừa nhận rằng khung pháp lý hiện hành vẫn đang trong quá trình hoàn thiện. Một số nội dung liên quan đến phân chia nguồn thu từ khai thác đất, cơ chế phối hợp giữa trung ương và địa phương hay tiêu chí đánh giá hiệu quả dài hạn của mô hình TOD vẫn cần tiếp tục được làm rõ. Điều này cho thấy, bên cạnh các định hướng đã được công bố, vẫn còn không gian cho việc điều chỉnh chính sách dựa trên thực tiễn triển khai. Phần 3. Kịch bản tương lai và hệ quả kinh tế xã hội. Khi nhìn về giai đoạn từ nay đến năm 2030 và xa hơn, nhiều báo cáo và phân tích công khai đều cho rằng dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, nếu được triển khai theo đúng lộ trình, có thể tạo ra những thay đổi đáng kể đối với cấu trúc kinh tế và không gian phát triển của Việt Nam. Tuy nhiên, giới quan sát cũng nhấn mạnh rằng những tác động này không tự động xảy ra, mà phụ thuộc lớn vào cách dự án được tích hợp với các chính sách phát triển đô thị, công nghiệp và logistics. Theo các phân tích từ nguồn chính thống, một trong những kỳ vọng lớn nhất của đường sắt tốc độ cao là rút ngắn thời gian di chuyển giữa các vùng kinh tế trọng điểm. Điều này có thể giúp tăng khả năng kết nối thị trường lao động, thúc đẩy du lịch nội địa và tạo điều kiện cho doanh nghiệp mở rộng phạm vi hoạt động. Tuy vậy, các chuyên gia cũng lưu ý rằng lợi ích này chỉ phát huy rõ rệt khi hệ thống giao thông kết nối như đường bộ, metro đô thị và các trung tâm trung chuyển được phát triển đồng bộ. Trong bối cảnh đó, mô hình đô thị TOD thường được nhắc đến như một giải pháp hỗ trợ. Theo các tài liệu phân tích, việc hình thành các khu đô thị, dịch vụ và logistics quanh nhà ga có thể giúp tận dụng tốt hơn lợi thế kết nối của đường sắt. Tuy nhiên, các nguồn công khai cũng cho thấy đây là một bài toán phức tạp, bởi không phải địa phương nào cũng có đủ nhu cầu thị trường và năng lực quản lý để phát triển các khu TOD hiệu quả. Nếu quy hoạch vượt quá nhu cầu thực tế, nguy cơ dư thừa nguồn cung và lãng phí đất đai là điều có thể xảy ra. Một khía cạnh khác được nhiều báo cáo đề cập là tác động đối với chuỗi cung ứng và logistics. Theo một số đánh giá, đường sắt tốc độ cao chủ yếu phục vụ vận tải hành khách, trong khi vận tải hàng hóa vẫn cần các tuyến đường sắt và đường bộ chuyên dụng. Do đó, vai trò của các trung tâm logistics gắn với nhà ga, nếu có, cần được xác định rõ ràng để tránh kỳ vọng không phù hợp. Giới phân tích cho rằng, lợi ích thực sự có thể nằm ở việc cải thiện khả năng kết nối đa phương thức, thay vì chỉ tập trung vào tốc độ. Về mặt xã hội, các tài liệu công khai cũng nhấn mạnh yêu cầu cân bằng giữa phát triển và bảo tồn. Việc hình thành các đô thị mới quanh tuyến đường sắt
có thể tạo ra cơ hội việc làm và nâng cao chất lượng dịch vụ, nhưng đồng thời cũng đặt ra thách thức về tái định cư, bảo tồn văn hóa địa phương và bảo vệ môi trường. Theo giới chuyên môn, nếu các yếu tố này không được tính toán ngay từ đầu, những hệ quả dài hạn có thể làm giảm hiệu quả tổng thể của dự án. Từ góc độ quản trị, nhiều ý kiến cho rằng thành công hay thất bại của kịch bản tương lai phụ thuộc vào mức độ phối hợp giữa nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng. Các nguồn chính thống đều nhấn mạnh vai trò của minh bạch thông tin, giám sát độc lập và điều chỉnh chính sách linh hoạt dựa trên data thực tế. Điều này cho thấy, thay vì chỉ nhìn dự án như một biểu tượng phát triển, việc đánh giá liên tục các tác động kinh tế xã hội mới là yếu tố then chốt để bảo đảm lợi ích lâu dài cho quốc gia. Đúc kết. Tổng hợp các thông tin và phân tích từ những nguồn công khai cho thấy, dự án đường sắt tốc độ cao trục Bắc Nam và định hướng phát triển đô thị theo mô hình TOD đang được đặt trong một bức tranh chiến lược dài hạn của Việt Nam. Đây không chỉ là câu chuyện về một tuyến giao thông mới, mà còn liên quan trực tiếp đến cách phân bổ không gian phát triển, sử dụng nguồn lực đất đai và nâng cao hiệu quả đầu tư hạ tầng quốc gia. Tuy nhiên, như nhiều chuyên gia đã lưu ý, quy mô lớn đồng nghĩa với mức độ phức tạp cao và đòi hỏi sự thận trọng trong từng bước triển khai. Theo các tài liệu chính thống, nhà nước đang giữ vai trò trung tâm trong việc định hướng, ban hành khung pháp lý và giám sát quá trình thực hiện. Mục tiêu được nhấn mạnh là bảo đảm tính minh bạch, cạnh tranh và hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân. Trong khi đó, khu vực tư nhân được khuyến khích tham gia trên cơ sở tuân thủ pháp luật và thông qua các cơ chế thị trường như đấu thầu, đấu giá. Cách tiếp cận này, theo giới quan sát, có thể giúp giảm áp lực ngân sách và tận dụng nguồn lực xã hội nếu được kiểm soát chặt chẽ. Tuy vậy, các phân tích cũng chỉ ra rằng không nên nhìn mô hình TOD hay đường sắt tốc độ cao như những đũa thần giải quyết mọi vấn đề. Hiệu quả thực tế phụ thuộc lớn vào năng lực quản lý, khả năng phối hợp liên ngành và mức độ phù hợp với điều kiện từng địa phương. Những rủi ro về đội vốn, chậm tiến độ hoặc tác động xã hội nếu không được lường trước có thể làm giảm đáng kể lợi ích kỳ vọng. Vì vậy, điều quan trọng trong giai đoạn tới là tiếp tục công khai thông tin, cập nhật chính sách dựa trên dữ liệu thực tế và duy trì cơ chế giám sát độc lập. Chỉ khi các quyết định được đặt trên nền tảng minh bạch và thận trọng, các dự án hạ tầng lớn mới có thể phát huy vai trò thúc đẩy phát triển bền vững. Với cách tiếp cận như vậy, đường sắt tốc độ cao và các định hướng đô thị đi kèm có thể trở thành một phần trong chiến lược nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, thay vì chỉ dừng lại ở những kỳ vọng mang tính biểu tượng. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng Hồ sơ tin tức News trong bản tin đặc biệt này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những phân tích rực lửa tiếp theo. Lưu ý, video này được thực hiện dựa trên các nguồn tin tức công khai và dữ liệu chính sách từ các nền tảng trong và ngoài nước. Nội dung mang tính chất phân tích, giáo dục và cung cấp góc nhìn trung lập, không nhằm mục đích công kích, bôi nhọ bất kỳ cá nhân, tổ chức hay chính phủ nào. Chúng tôi không chịu trách nhiệm cho các hành động của bên thứ ba dựa trên thông tin trong video này.